Gần 7.000 người Việt hồi hương trong ngày 18 tháng 3. Các hãng không đã đưa gần 6.000 người trong khối ASEAN và 1.000 người từ châu Âu hồi hương trong ngày 18 tháng 3. Hôm nay thì các sân bay dự kiến sẽ đón khoảng 1.095 hành khách đến từ châu Âu về Việt Nam, và trong đó thì có 999 người Việt hồi hương. Và trong số người Việt về từ châu Âu thì có 305 người về từ Anh, Pháp và Đức. Và cùng ngày dự kiến sẽ có hơn 5.700 người từ các nước trong khối ASEAN trở về trên 78 chuyến bay. Sân bay Nội Bài sẽ đón 22 chuyến với khoảng 1.623 người. Sân bay Tân Sơn Nhất đón 43 chuyến với 3.159 người. Sân bay Đà Nẵng sẽ đón 7 chuyến với 342 khách. Sân bay Cam Ranh đón 2 chuyến với 220 người. Việc hồi hương diễn ra trong bối cảnh các hãng hàng không đang đóng dần các đường bay giữa Việt Nam với Đông Nam Á. Vietjet cho biết các đường bay đến Thái Lan, Singapore, Malaysia, Campuchia, Myanmar, Indonesia sẽ dừng từ ngày 20 tháng 3. Vietnam Airlines cũng sẽ dừng bay giữa Việt Nam và Malaysia từ 18 tháng 3 đến 31 tháng 3, cắt giảm các đường bay khác trong khu vực Đông Nam Á. Và theo thông tin từ Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố, thì tính đến hết ngày 17 tháng 3, thì 88 điểm cách ly tập trung của quân đội đang chứa gần 7.000 người, và trong đó thì có 1.848 người từ Trung Quốc và 3.299 người từ Hàn Quốc, 1.562 người từ châu Âu và 84 công dân trong nước tiếp xúc gần và 107 người nước ngoài. Tại các cơ sở cách ly của địa phương thì cũng đang chứa hơn 21.000 người, và trước đó thì đã có 11.656 người hết hạn cách ly. Từ ngày 18 tháng 3 thì Việt Nam sẽ tạm dừng cấp thị thực cho người nước ngoài nhập cảnh, bổ sung việc thực hiện cách ly tập trung đối với người nhập cảnh từ Mỹ, châu Âu và ASEAN. Và theo quy trình thì hành khách nước ngoài khi xuống sân bay sẽ được phân luồng, kiểm tra thân nhiệt và yêu cầu khai báo y tế và lấy mẫu xét nghiệm trước khi đã xác định biện pháp cách ly theo từng cấp độ. Hành khách mặc đồ bảo hộ kín mít ở sân bay Tân Sơn Nhất. Tại thành phố Hồ Chí Minh thì rất nhiều chuyến bay từ các vùng dịch Covid-19 ở châu Âu và ASEAN đã bị hủy chuyến, và các chuyến nội địa thì vẫn hoạt động bình thường. Hành khách sẽ tự trang bị đồ bảo hộ để chống dịch. Và theo thông báo của Bộ Ngoại giao sáng 14 tháng 3, thì trước diễn biến rất nhanh và phức tạp trên toàn thế giới của dịch bệnh Covid-19, thì Thủ tướng Chính phủ đã quyết định tạm dừng nhập cảnh đối với các khách du lịch đi qua các nước thuộc khu vực Schengen, Vương quốc Anh và Bắc Ireland, Vương quốc Anh để ngăn dịch Covid-19. Và trong ngày 18 tháng 3 thì các chuyến bay từ châu Âu phần lớn sẽ bị hủy, và trong đó thì khoảng 50% các chuyến bay từ ASEAN về sân bay Tân Sơn Nhất sẽ vẫn hoạt động. Và Trung tâm Phòng dịch Y tế Quốc tế thực hiện nghiêm việc kiểm tra thân nhiệt hành khách sau khi máy bay hạ cánh. Nhiều hành khách đến từ khu vực ASEAN sẽ áp dụng khai báo y tế điện tử khi làm các thủ tục nhập cảnh. Việc này được cho là nhanh hơn khai báo y tế bằng giấy. Và theo Trung tâm Kiểm dịch Y tế Quốc tế thì đây là điều kiện tiên quyết để xác định du khách ASEAN có được cấp thị thực nhập cảnh hay là không. Và ngay sau đó thì cũng tại sân bay thì người nhập cảnh được cán bộ y tế là chuyên viên của Viện Pasteur tiến hành lấy mẫu test để xác định có dương tính với Covid-19 hay không. 15 giờ chiều ngày 18 tháng 3 thì một nhóm du khách Việt Nam trở về từ Nhật Bản vừa ra từ khu vực phía ngoài sau khi làm xong các thủ tục y tế. Họ cho biết chúng tôi khá vui vì vừa trải qua kiểm tra y tế và tất cả đều an toàn. Rồi chúng tôi sẽ di chuyển về quê nhà ở Vĩnh Long, một du khách cho biết. Và theo ghi nhận của phóng viên, trong khi phần lớn các chuyến bay quốc tế bị hủy thì các chuyến bay trong nước vẫn hoạt động một cách bình thường. Trong khu vực ga đi và ga đến của sân bay thì vẫn khá là nhộn nhịp. Ở khu vực này thì hành khách trước khi làm thủ tục bay thì được nhân viên của sân bay kiểm tra thân nhiệt khá là kỹ. Tại một số khu vực ga đi trong nước thì xuất hiện rất nhiều nhóm du khách mặc đồ bảo hộ để chuẩn bị vào làm các thủ tục ra sân bay. Chúng tôi từ thành phố Hồ Chí Minh về Hà Tĩnh, và mấy ngày vừa qua thì nghe thông tin tình hình dịch Covid-19 diễn biến rất phức tạp, nên gia đình chúng tôi đã chủ động trang bị đồ bảo hộ cá nhân khi đến các nơi công cộng, và an toàn sẽ vẫn là trên hết. Một hành khách quê ở Hà Tĩnh cho phóng viên biết thông tin. Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, trường hợp thật sự cần thiết phải về nước, dù còn nhiều khó khăn nhưng Đảng và Nhà nước và nhân dân trong nước luôn luôn nỗ lực hết sức để lo cho bà con.
Bài học lớn nhất trong công tác phòng chống dịch thời gian qua là dưới sự lãnh đạo của Đảng, tất cả các lực lượng đã vào cuộc, hiệp đồng một cách chặt chẽ, đặc biệt là sự tham gia của người dân. Phó Thủ tướng nhấn mạnh tại cuộc họp Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do virus COVID-19 vào sáng ngày 18 tháng 3. Và trước những diễn biến rất phức tạp của dịch bệnh COVID-19 trên thế giới, nhanh hơn rất nhiều so với dự kiến của các chuyên gia ở thế giới, thì Phó Thủ tướng khẳng định những nguyên tắc, chủ trương, chỉ đạo chống dịch của Bộ Chính trị, của Ban Bí thư, của Chính phủ, của Thủ tướng Chính phủ và của Ban chỉ đạo quốc gia từ đầu tới nay là rất đúng đắn. Chúng ta tiếp tục kiên quyết thực hiện, nhưng bây giờ nguồn lực phân công, tốc độ thực hiện vô cùng quan trọng để làm tốt hơn. Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam nhấn mạnh tại cuộc họp của Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng virus mới corona COVID-19 vào sáng ngày 18 tháng 3. Bài học lớn nhất trong công tác phòng chống dịch thời gian qua là dưới sự lãnh đạo của Đảng, tất cả lực lượng đã vào cuộc, hiệp đồng một cách chặt chẽ, đặc biệt là sự tham gia của người dân. Qua khó khăn càng thấy rõ sức mạnh của nhân dân và của hệ thống chính trị. Chúng ta sẽ phải tiếp tục phát huy, Phó Thủ tướng chia sẻ quan điểm. Trước hết, Phó Thủ tướng yêu cầu tăng cường kiểm soát chặt chẽ nguồn bệnh xâm nhập vào Việt Nam thông qua các chính sách về xuất nhập cảnh trên tinh thần mềm dẻo, hợp tác nhưng rất kiên quyết. Việt Nam phòng chống dịch tốt cũng góp phần cùng thế giới phòng chống dịch bệnh. Thực tế thì trong những ngày qua cũng như rất nhiều nước, do không thể ngăn giao lưu ngay với bên ngoài, thì các lực lượng phải làm việc không có đêm và không có ngày để rà soát, tìm kiếm, giám sát hành khách, các trường hợp nhiễm hoặc là nghi nhiễm Covid-19 trên hàng chục các chuyến bay đến Việt Nam. Trong nước hiện vẫn còn hàng trăm nghìn người nước ngoài đã nhập cảnh chưa có thời hạn 14 ngày, và trong đó thì có rất nhiều người đến từ các nước có dịch. Tất cả các đơn vị lực lượng phải tiếp tục hiệp đồng từ con người, cơ chế, công nghệ để phát hiện nhanh nhất người bệnh và những người tiếp xúc gần. Và tất cả mọi người, dù là người nước ngoài, thì phải tuân thủ chặt chẽ theo hướng dẫn của Bộ Y tế, cung cấp thông tin về việc xác định, tiếp cận cách ly, hỗ trợ y tế, những người có nguy cơ lây nhiễm nhanh nhất và không để bỏ sót một ai. Chúng ta phải kiểm soát được người nhập cảnh bằng chính sách quản lý thị thực như Thủ tướng vừa chỉ đạo, đồng thời tiếp cận, cách ly được tất cả những người có nguy cơ lây nhiễm đã nhập cảnh, Phó Thủ tướng yêu cầu. Phó Thủ tướng chỉ đạo tăng cường truyền thông qua tất cả các kênh để hướng dẫn và đề nghị người Việt Nam đang học tập, lao động ở nước ngoài tuân thủ chặt chẽ hướng dẫn của nước sở tại. Những trường hợp người Việt Nam ở nước ngoài thật sự cần thiết phải về nước thì dù có rất nhiều khó khăn nhưng Đảng, Nhà nước và nhân dân trong nước luôn luôn nỗ lực hết sức thực hiện các biện pháp cần thiết để lo cho bà con một cách tốt nhất có thể. Đấy chính là nghĩa đồng bào. Nhiều ngày nay thì các lực lượng làm nhiệm vụ phòng chống dịch bệnh Covid-19 làm việc rất vất vả, dành những điều kiện tốt nhất cho người Việt Nam ở nước ngoài về nước. Vì vậy, dù có những bất tiện như là các thủ tục sân bay, điều kiện nơi cách ly, nhưng Phó Thủ tướng mong mọi người nghiêm chỉnh chấp hành các quy định, hợp tác và chia sẻ. Sự hợp tác chia sẻ của những người được cách ly và của cả cộng đồng chính là sự động viên quý báu nhất dành cho tất cả các lực lượng đang làm nhiệm vụ phòng chống dịch. Phó Thủ tướng cũng chỉ đạo thực hiện tất cả các giải pháp tổng lực đẩy nhanh tốc độ phân nhóm đối tượng dễ bị lây nhiễm, hoặc là khi bị lây nhiễm thì bệnh sẽ nặng hơn, như là người cao tuổi, người có bệnh nền, đặc biệt là những người yếu thế như là người khuyết tật. Những đối tượng này cần cố gắng hạn chế di chuyển ở tại gia đình, và khi có vấn đề về sức khỏe thì y tế cơ sở phải đến tận nhà để thăm khám, điều trị bệnh tại nhà hoặc là tại cơ sở theo đúng phương châm 4 tại chỗ, nguyên lý y học gia đình. Và trong công tác điều trị phải làm mạnh hơn nữa, tăng cường tập huấn đội ngũ bác sĩ, điều dưỡng viên, kỹ thuật viên cho các bệnh viện, đặc biệt là đúc kết kinh nghiệm qua các đợt điều trị chống các bệnh như là SARS, dịch cúm H1N1 trước. Tinh thần là hạn chế tối đa tử vong, vì không có gì quý hơn tính mạng. Chúng ta làm hết sức vì sức khỏe, vì tính mạng của người dân, vì sự bình yên của xã hội.